Chào mừng tất cả các bạn đã đến với channel YouTube Tô Ngọc Vẽ Tranh của mình. Mình có chuẩn bị sẵn một bức tranh về một chú mèo Hello Kitty đang cưới một chú cá voi này nhá. Một bức tranh rất là cute này. Và bây giờ hãy cùng mình tô màu cho bức tranh này bằng những cây bút chì màu của mình. Và trước tiên mình sẽ tô màu cho chú mèo Hello Kitty này bằng màu hồng nhé. Tô màu hồng. Không mặt trời thì mình sẽ sử dụng màu đỏ này nhá. Bông hoa ở phía bên của chú cá heo này thì mình nghĩ mình sẽ cho một màu làm sáng hơn. Như vậy là sẽ chỉ còn lại phần màu nước biển và mình sẽ cho tô màu xanh dương đậm này. Thank you.
Và như vậy bức tranh về chú mèo Hello Kitty đang cưỡi chú cá voi heo này đã được mình hoàn thành với những màu sắc hồng và xanh lam. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video này của mình nhé. Bye.